Anh bắp không? Ừ. Đến đây nha. Làm gì vậy? Bây giờ anh. Nhất hả? Vô có vụ việc vừa đang làm gì đấy không? Ừ? Đây là một cái con đi chỗ cho rất thú vị, một cái tàu không được nghe đó. Vô. Bộ thể cho con đi vật lương nhá, đi với bộ nhá, không hay với bộ chuẩn bị lên nhá, nào nhá. Ừ. Nhiều đồ lắm. Đây là con. À. Dùng có xe kiểu con đi nha, đi bố không? Rồi được con chuyển đi đấy, có bạn được không? Bà nhớ mày con bắp ơi. Bắp đây bắp sẵn rồi gì? Đánh đỏ tốt hết. Dạ.
ngồi người ta Rồi, cho xem tí con. Thấy không? Anh bắp không? Nó đang nha. Ăn dừa nữa. Ê dễ ăn. Biết hả? nó có cò đó, Dạ, phải có Mỹ thôi. có cẳng đó. Cắn này, nó cắn này. Đây. Đây. Đây nè. Lấy cái cò thái cò hết. Đó, anh lấy đi rõ rồi. Rồi. Ba đó rồi. Nào về mua tiếp. Dạ, rồi. Sao anh không lấy đủ chục trái luôn đi. Bên kia mấy trái? Lắm. Lấy trái đủ chưa? Né hả? Anh có 60 lẻ không? Hai còn không. Vô. Vô ở đây ăn bắp nhá. Em ăn bắp đi, cho ăn bắp đi. Ở đây ăn bắp nhá. Hay đi vụ. Rồi em cảm ơn chị. Chắc mới đẻ không anh? Rồi buông vô kia không? Kiếm chỗ nào bên kia kia không? Cho mình kiếm chỗ nào nhá. Ăn tí nha, rồi đi tiếp nhá. Bố có mua bánh mì cho con ấy.